Xin chào tất cả mọi người. Mời mọi người cùng mình vào bếp làm món ớt chuông nhồi thịt nướng các bạn nhé. Nguyên liệu để làm món thì chúng ta chỉ cần làm đơn giản. Thứ nhất là thịt lợn. Thịt lợn này mình băm nhuyễn hoặc là các bạn cho xay nhỏ. Hành tím, tỏi, hạt tiêu, muối, mì chính. Và đặc biệt không thể thiếu là ớt chuông các bạn ạ. Đây là một món ăn ngon, hợp khẩu vị. Đặc biệt là cho các bé rất là thích ăn món thịt nướng thì mình làm món ớt chuông nhồi thịt nướng để phục vụ các bé ăn rất là ngon miệng các bạn ạ. Hành mình thái nhỏ, tỏi mình cũng thái nhỏ và ướp cùng với thịt. Khu vực chỗ mình có rất là nhiều tiếng chim. Mình thì chưa có điều kiện để mua những thiết bị thu âm lọc tiếng ồn các bạn ạ. Rất là mong các bạn đón xem cái video của mình. Và nếu có quảng cáo thì các bạn hãy xem quảng cáo giúp mình. Hoặc các bạn có điều kiện hơn có thể đăng ký nhóm hội viên để ủng hộ mình và được xem những cái video cơ bản đặc biệt chỉ dành cho hội viên các bạn ạ. Mình đang cho một chút dầu mè vào các bạn ạ. Cho một chút dầu mè vào để ướp gia vị hành, tỏi, hạt tiêu, mì chính hay còn gọi là bột ngọt đấy các bạn. Mình trộn đều tất cả gia vị và để một lúc khoảng độ 10-15 phút thì mình gia vị ngấm thì mình nhồi vào trong ớt các bạn ạ. Đây là món ăn làm rất là nhanh và có giá trị dinh dưỡng cao. Đặc biệt là rất hợp lý cho các bạn mà thích ăn thịt, không thích ăn cá thì là đây là những món ăn hợp lý nhất các bạn. Mình bỏ qua cái cuống của nó đi. Bỏ hạt các bạn ạ. Không biết có phải cơ thể của mình thiếu cái vitamin ở trong quả ớt này không mà mình rất là thích ăn mấy cái quả ớt này các bạn. Không biết các bạn như nào chứ mình rất là thích ăn. Mình cũng thích ăn với các món xào với ớt này hoặc là ăn sống. Mình cũng có thể cắt ớt như thế này xong rồi mình nhồi vào. Nói chung là các bạn muốn làm theo cách nào mà các bạn cảm thấy nó thoải mái nhất thì các bạn làm. Ớt sau khi đã bỏ hết hạt các bạn ạ, mình nhồi thịt vào trong trái ớt này.
Sau khi đã nhồi xong thì mình cho vào trong nồi nướng các bạn ạ. Mình nướng với nhiệt độ là 200 độ trong vòng 15 phút các bạn ạ. Món ăn của mình đã hoàn thành các bạn ạ. Vừa nãy do mình để cái phần mép của quả ớt ấy, nó xuống dưới cho nên là cái phần nước thịt nó sẽ chảy hết xuống. Bị 2 quả bị lật thôi. Chúng ta lưu ý khi để ngửa cái nó lên các bạn nhé. Món ớt chuông nhồi thịt nướng đã xong rồi các bạn ạ. Nhìn món ăn thì chưa được đẹp mắt lắm các bạn ạ, thì mong các bạn thông cảm. Tuy rằng là chưa được đẹp mắt nhưng mà về chất lượng thì mình nghĩ là khá là hoàn hảo đối với món ăn này. Rất mong các bạn luôn luôn ủng hộ, theo dõi kênh, đăng ký và chia sẻ những video của mình. Chúc các bạn thành công với món ớt chuông nhồi thịt nướng các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.